Cái gì đây? Hả? Hả? Xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh Main Cool Game. Nhiều anh em còn đang thắc mắc hỏi mình về chuyện chuyển sang class khác sau khi mình đề cập ở video trước. Thì ở video này mình sẽ giải đáp toàn bộ những gì liên quan đến cơ chế thẻ class của game, là một tính năng quan trọng bậc nhất trong game Lineage này. Hiện tại mình đang mượn app của Bắc Dương để show cho anh em những thẻ class đẹp về game sẽ update trong tương lai, để anh em biết về sau game sẽ đẹp như thế nào. Trước khi bắt đầu chơi game nhiều, anh em sẽ thấy chán vì nhân vật xấu và sẽ dễ nản. Nhưng càng chơi lâu thì anh em mới nhìn ra được vẻ đẹp thực sự của con game này. Từ ngoại hình nhân vật đến cả những bộ kỹ năng đẹp mắt về sau mở khóa được. Và ở video này mình sẽ đi qua 4 phần, giải thích chi tiết tất cả về thẻ class, những nguồn để mở khóa được nhân vật class mới, cách chuyển đổi nhân vật sang class khác, và những lưu ý quan trọng ở thẻ class này. Trong Lineage, mỗi nhân vật không bị cố định nghề ngay từ đầu. Thay vào đó, bạn có thể chuyển đổi class vũ khí linh hoạt nếu sở hữu thẻ class tương ứng. Mỗi thẻ class đại diện cho một nghề cụ thể, thuộc chủng tộc và vũ khí khác nhau. Ví dụ, khi bạn có thẻ tiên cung thủ, sẽ giúp bạn chuyển thành class cung thủ tộc tiên. Bạn chán muốn đổi sang class pháp sư, bạn chỉ cần chọn vào thẻ nhân vật pháp sư. Bạn có thể chuyển qua lại cả 6 class khác nhau, miễn là bạn có được thẻ nhân vật class đó. Và ở mỗi độ hiếm lại phân chia thành những thẻ class ở bậc thường và bậc cao nữa. Mình sẽ giải thích sau. Ở bản Vinagame sắp tới sẽ có 5 độ hiếm thẻ như sau. Càng hiếm thì càng khó có thể sở hữu, nhưng bù lại sức mạnh cũng thay đổi đáng kể. Đây là ví dụ cho thẻ class trắng và thẻ class tím, hoàn toàn khác biệt về chỉ số. Thứ nhất, chỉ số cơ bản của thẻ tím cao hơn khá nhiều. Thứ hai, đây là quan trọng và đáng giá nhất ở thẻ class bậc cao, là tốc độ đánh và tốc độ dùng kỹ năng tăng rất nhiều, gấp 5 lần so với thẻ trắng. Thứ ba, từ thẻ đỏ trở lên, một nhân vật có thể sử dụng được 2 loại vũ khí, một chính và một phụ. Thứ tư, những hiệu ứng khi sử dụng vũ khí chính sẽ được buff thêm một số hiệu ứng rất mạnh cho vũ khí đó. Và mỗi độ hiếm sẽ có thẻ thường và thẻ xịn hơn. Đây là ví dụ. 2 thẻ cùng độ hiếm là sử thi, nhưng chỉ số vẫn có chênh lệch đôi chút. Với huyền thoại thì có một số nhân vật đặc biệt có thể sử dụng tất cả 6 vũ khí nữa, nên không phải cùng độ hiếm là giống nhau hết đâu nha. Với anh em không nạp nhiều thì ra con gì chơi con đấy là tốt rồi, không cần phải cầu toàn quá làm gì. Giờ chuyển qua phần quan trọng bậc nhất của thẻ class, đó là Codex. Đây là nơi tăng sức mạnh chính cho nhân vật. Với người cày chay thì chỉ cần có một thẻ nhân vật xịn để chơi là đủ. Còn với người nạp nhiều hay còn gọi là cá voi thì họ bắt buộc phải sưu tầm tất cả thẻ nhân vật, dù đã có nhiều nhân vật xịn khác rồi. Khi bạn sở hữu thêm một nhân vật chưa có, hệ thống Codex sẽ thưởng thêm chỉ số sức mạnh cho bạn. Ở đây mình đã sở hữu được 38 trên 223 nhân vật và kích hoạt được 9 trên 414 chỉ số Codex sưu tầm nhân vật. Mỗi chỉ số Codex yêu cầu bạn phải sưu tầm đủ các nhân vật theo điều kiện của chỉ số đó. Nếu đủ, bạn sẽ được thưởng chỉ số sức mạnh. Đây là thứ giúp cá voi khác biệt hoàn toàn với người cày chay. Chúng ta sẽ có những nguồn kiếm thẻ class như sau. 1 là từ những nhiệm vụ, thành tựu của game cho. 2 là từ cửa hàng. Mỗi ngày có thể dùng vàng mua được số lượng thẻ class tùy theo cấp độ nhân vật của mình. Dân cày chay rất nhiều chỗ này. Sẵn tiện mình mua vài nháy nhé. Không dễ đâu anh em. Cái gì đấy? Đùa thôi, mình nhặt video trên mạng đó, chứ mình ra cái nịt nhé.
Thẻ class có thể mua bằng đồng vàng Oracle, có được từ làm nhiệm vụ hàng ngày. Tuy nhiên, không dễ mua đâu, và mỗi tháng cũng chỉ mua được một thẻ thôi. Còn có thể mua từ cửa hàng bang hội, thông qua những hoạt động bang hội để trao đổi thẻ. Còn đây là cách nhanh nhất để có thẻ dành cho người có tiền, là mua ở những gói nạp. Hầu hết các gói nạp trong cửa hàng đều là để mở thẻ class này. Có ghi rõ tỷ lệ mở ra từng độ hiếm khác nhau. Có cực kỳ nhiều gói nạp. Nếu hết gói thì có thể dùng thẳng kim cương để gacha thẻ class tiếp. Và cũng có bảo hiểm gacha. Khi quay 200 lần sẽ chắc chắn nhận được một thẻ class cấp độ sử thi. Thứ ba là sự kiện game cho. Hiện ở bản Hàn thì hàng ngày game đều cho vài thẻ class để mở. Và khi đến các mốc sự kiện lớn như ngày lễ thì game sẽ còn cho nhiều hơn nữa. Cách thứ tư là gộp 4 thẻ class dư thừa để hợp thành thẻ class cao cấp hơn. Tuy nhiên vẫn có tỷ lệ thất bại. Đây là cách chính để người chơi cày chay có được thẻ cao cấp hơn. Vì thẻ class thường hoặc hiếm kiếm khá dễ. Chơi đủ lâu sẽ có dư thẻ để hợp nhất. Cách cuối cùng đó là chế tạo ra thẻ class. Các bạn bấm vào từng thẻ sẽ thấy nguyên liệu để chế tạo. Tuy nhiên nguyên liệu cũng không hề đơn giản. Thẻ huyền thoại bạn sẽ chế tạo được một khi bạn hợp nhất thất bại 20 lần. Nếu bạn quá xui 20 lần mà vẫn không có một lần thành công, thì đây coi như là bảo hiểm gacha cho bạn. Còn một cách để chế tạo thẻ sử thi đỏ nữa là đổi từ shop sự kiện liên server. Khi đánh quái sẽ rớt đá sự kiện. Thông tin cho bạn nắm thôi, chứ cũng xa vời lắm. Để chuyển sang class khác, bạn cần lên được cấp 40 để mở nhiệm vụ chuyển class. Khi bạn hoàn thành xong nhiệm vụ, bạn sẽ nhận được một thẻ class xanh. Và từ giờ, nếu bạn muốn chuyển class, chỉ việc nhấn vào kho thẻ class, chọn class mà bạn muốn chuyển đổi và nhấn vào transfer. Bạn có thể chuyển đổi tự do cả 6 class, miễn là bạn có thẻ nhân vật của class đó. Khi đổi xong, bạn nên trang bị vũ khí tương ứng. Nếu bạn chuyển sang một class có chỉ số khác hẳn với chỉ số của class trước đó, bạn vào shop và mua thẻ reset chỉ số nhân vật ở đây. Không phải miễn phí nên cân nhắc việc chuyển class liên tục. Sau khi chuyển class, bạn cần phải chuẩn bị lại tất cả, từ vũ khí cho đến kỹ năng của class bạn chuyển nếu muốn mạnh. Vì kỹ năng và vũ khí của mỗi class là riêng biệt, không sử dụng chung được. Có một số thứ mình muốn chia sẻ riêng cho các bạn. Đây là kinh nghiệm cá nhân của mình. Ở độ hiếm sử thi trở lên, nhân vật có thể sử dụng hai loại vũ khí, gồm chính và phụ. Tuy nhiên, khi sử dụng vũ khí chính thì bạn mới nhận được hiệu ứng buff chỉ số kỹ năng cho vũ khí đó. Còn vũ khí phụ thì bạn có thể dùng được, nhưng không được buff. Vì vậy, bạn chỉ nên tập trung dùng loại vũ khí chính thôi, còn vũ khí phụ không quá quan trọng đâu. Và nếu như bạn đã quá tâm huyết, dồn tài nguyên cho một class rồi nhưng không muốn chơi nữa, thì phải làm sao? Bởi vì khi bạn đổi sang class khác, bạn buộc phải học lại tất cả kỹ năng và chế tạo lại vũ khí cho class mới. Đây chính là phần quan trọng nhất của mỗi class và cũng rất tốn kém. Tốn vàng để học kỹ năng, tốn nguyên liệu để chế tạo vũ khí. Tuy nhiên, game cũng hiểu ý người chơi. Có nhiều người đã lỡ đầu tư quá nhiều vào class mình không thực sự thích và không còn đủ tài nguyên để đầu tư lại cho class khác. Lâu lâu khoảng 2 tới 3 tháng, game sẽ có sự kiện chuyển đổi class, cho phép bạn chuyển tất cả kỹ năng lẫn vũ khí class cũ sang class mới mà không cần phải đầu tư lại quá nhiều tài nguyên từ đầu. Tuy nhiên, những gì của class cũ sẽ mất hết. Và nếu như bạn lại hối hận khi chuyển sang class mới mà không như mong đợi, game còn cho bạn một lần để sửa sai, đó là trở về lại class cũ ban đầu bằng cách vào shop mua viên chuyển class trở về. Đây chắc chắn là thông tin mà những người mới chơi sẽ không biết được và rất ít người chia sẻ điều này với bạn. Khi bạn xem video này rồi, bạn sẽ biết cách sắp xếp tài nguyên sao cho tối ưu nhất với class mà bạn muốn. Nên là hãy subscribe kênh để mình còn hướng dẫn thêm nhiều mẹo cho newbie nữa nhé. Vậy ta có bảng tổng kết thông tin video như sau. Thẻ class càng hiếm thì sức mạnh càng vượt trội lẫn ngoại hình càng đẹp. Đây là thứ quan trọng bậc nhất của game mà nhiều người muốn sở hữu nhất.
Ngoài thẻ class chính sử dụng cho nhân vật, thì việc sưu tầm thẻ class khác trong kho cũng cực kỳ quan trọng giúp tăng chỉ số cho nhân vật chính. Có 5 nguồn kiếm thẻ class là từ nhiệm vụ, thành tựu, từ các shop mua bằng vàng, sự kiện trong game cho tới nạp kim cương để sở hữu thẻ, từ các sự kiện, từ việc hợp nhất thẻ thông qua thẻ class dư, và từ việc chế tạo thẻ class thông qua việc hợp nhất thẻ thất bại. Game cho phép đổi sang mọi class bạn muốn, chỉ cần bạn có được thẻ class vũ khí đó, không bị gò bó ở một class như những game khác. Tuy nhiên phải học lại kỹ năng lẫn chế vũ khí mới khá tốn kém. Lưu ý, nên sử dụng vũ khí chính của class nhân vật để tối ưu sức mạnh. Với những người có nạp dư giả, hoặc muốn chơi song song cả hai class để chuyển đổi mỗi ngày luôn, thì có thể đầu tư thêm hẳn cho class thứ hai. Còn đối với dân cày chay không quá nhiều tài nguyên, nếu bạn muốn chuyển hẳn sang class khác để chơi chính, thì có thể đợi event khoảng 2 tới 3 tháng để chuyển class cho tiết kiệm tài nguyên nhất có thể. Và đây là toàn bộ nội dung của thẻ class. Mình mong rằng với video này có thể giúp ích được cho các bạn newbie có hành trình chơi game đơn giản hơn mà không có quá nhiều câu hỏi trong quá trình chơi game nữa. Vì để tổng hợp được video này mình đã dành cả tuần trời để trải nghiệm và hỏi các lão làng rất nhiều mới ra được lượng kiến thức này. Và mình là Manekun từ Clan V ở server Bars 9. Nếu video thực sự giúp ích cho anh em, đừng quên nhấn đăng ký kênh, like và bình luận vào dưới video để mình giải đáp câu hỏi của anh em nhé. Giờ thì thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em vào những video tiếp theo.